Viết súp và thuyết minh bởi Itadakimasu Review. Mãi cho đến khi ông chủ mở camera giám sát, tôi mới nhận ra tối qua cửa hàng vốn dĩ không hề mở cửa, cũng chẳng có nhân viên nào cả. Tim tôi đập điên hồi. Cảnh tượng tối qua vẫn còn hiện rõ mồn một, nhưng mọi thứ tối qua đều là ảo giác. Tôi cố gắng tìm lại hóa đơn mua hàng tối qua để chứng minh, nhưng chẳng tìm thấy gì. Chuyện này như một tảng đá lớn đè nặng trong lòng tôi. Tôi rất muốn biết rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì. Tối đó lúc tan làm, tiếng bước chân thoát ẩn thoát hiện vọng đến từ sau lưng tôi. Điều này khiến tôi vô cùng căng thẳng. Tôi bất giác rảo bước nhanh hơn. Thế nhưng âm thanh đó dường như ngày càng gần. Qua cái bóng đổ dài trên mặt đất, tôi phát hiện ra đúng là có người đang theo dõi mình. Vừa rẽ qua góc phố, tôi không thể kìm nén được sự hoảng sợ trong lòng, liền cắm đầu cắm cổ chạy về nhà. Các cửa hàng hai bên đường tối om, điện thoại cũng vừa đúng lúc hết pin. Trong thoáng chốc, tôi hoảng hồn. Lúc này, tôi thấy một cửa hàng phía xa đang sáng đèn. Tôi vội vàng chạy vào đó. Sau khi vào cửa, tôi mới phát hiện lại chính là cửa hàng tiện lợi đó. Nhân viên cửa hàng nhận ra sự bất an của tôi, liền nhíu mày, vội hỏi tôi đã xảy ra chuyện gì. Tôi run rẩy nhìn bóng người mờ ảo trên phố, nói nhỏ với anh ấy rằng người đàn ông đó đang theo dõi tôi. Anh ấy nghe xong liền đi ra ngoài, nhưng không ngờ người đàn ông bên ngoài lại lộ vẻ kinh hãi, rồi bỏ chạy thục mạng. Tôi cũng chẳng bận tâm thêm gì nữa, vội vàng cảm ơn anh ấy rồi về nhà. Để bày tỏ lòng biết ơn, tối hôm sau tôi mang một chiếc bánh kem đến cửa hàng tiện lợi. Trong lúc nói chuyện phiếm, tôi hỏi tại sao tối nào anh ấy cũng xuất hiện ở đây. Thế nhưng anh ấy lại tỏ ra vô cùng căng thẳng, yêu cầu tôi đừng gặng hỏi về thân phận của anh ấy, cũng đừng nói cho ông chủ biết về sự tồn tại của anh. Thậm chí còn bí ẩn nói rằng đến lúc anh ấy tự khắc sẽ rời đi. Đến lúc là có ý gì? Trước sự gặng hỏi của tôi, anh ấy không trả lời. Để xoa dịu bầu không khí, tôi bèn hỏi về những trải nghiệm trước đây của anh, vì tôi vẫn muốn từ những lời nói ít ỏi của anh ấy mà biết thêm thông tin về anh. Thì ra từ nhỏ anh đã bị lạc mất cha. Bao nhiêu năm qua, anh vẫn luôn tìm kiếm cha ruột của mình. Vừa nói, anh ấy vừa cho tôi xem vết bóp trên cổ. Ban đầu anh ấy nghĩ rằng vết tích trên người mình có thể giúp cha ruột tìm thấy anh. Nhưng giữa biển người mênh mông, muốn tìm một người đâu phải dễ dàng. Nghe câu chuyện bi thảm của anh, tôi không hỏi thêm nhiều nữa. Trước khi đi, tôi đã chụp ảnh anh ấy, cũng muốn góp chút sức mình để giúp anh. Nhưng khi về nhà chuẩn bị đăng ảnh, lại phát hiện trong ảnh chỉ có cửa hàng tiện lợi đóng cửa. Bên trong hoàn toàn không có bóng dáng anh ấy, giống hệt như camera giám sát hôm đó. Dường như anh ấy chưa từng tồn tại. Hôm sau tan làm, tôi lại đến cửa hàng tiện lợi, nhưng vừa vào cửa, anh ấy dường như đã đoán được tôi sẽ đến. Tôi cũng không kìm được mà hỏi anh ấy. Tôi rất tò mò, tại sao video và ảnh chụp đều không thấy anh, nhưng rõ ràng anh đang đứng sờ sờ trước mặt tôi. Rốt cuộc là có chuyện gì vậy? Có lẽ cô nhầm rồi, không thể nào. Ông chủ nói ở đây không bao giờ mở cửa ban đêm. Hơn nữa, mỗi lần tôi đến mua đồ vào buổi tối, tại sao tôi chưa từng thấy bất kỳ khách hàng nào khác? Dường như chỉ có một mình tôi đến đây. Bởi vì hôm đó chỉ có cô chú ý đến tôi, vậy nên bây giờ chỉ có cô mới giúp được tôi. Là sao? Anh muốn tôi giúp gì? Ngày mai, 3 ngày, giúp tôi lau sạch tấm kính này. Nghe yêu cầu kỳ lạ của anh ấy, tôi có chút do dự, nhưng nhớ lại anh ấy từng giúp mình, tôi cũng không nỡ từ chối. Nhưng tôi không hiểu tại sao lại phải lau kính. Đến lúc đó cô tự khắc sẽ hiểu. Thế là sáng sớm hôm sau, tôi mang theo dụng cụ đến lau kính. Ông chủ cửa hàng tiện lợi thấy tôi, vội vàng hỏi tôi có chuyện gì. Tôi nói đó là giao kèo giữa tôi và nhân viên kia. Ông chủ nhìn tôi với vẻ bất đắc dĩ. Ông ấy liên tục giải thích rằng mình chưa từng tuyển ai. Nhưng tôi tin anh ấy không lừa tôi, và tôi muốn biết tại sao anh ấy lại xuất hiện. Thậm chí tôi muốn chứng minh cho ông chủ thấy người đó thực sự tồn tại. Lau xong kính, tôi ngồi ở phía đối diện đường chờ đợi, nhưng chẳng có chuyện gì xảy ra cả. Và buổi tối cửa hàng tiện lợi cũng không mở cửa, anh ấy cũng không xuất hiện. Những ngày sau đó, anh ấy như biến mất hoàn toàn. Dù tôi có đi qua đó lúc nào, cũng không thấy bóng dáng anh ấy đâu. Cứ như thể tôi, so với tất cả mọi người, lại có thêm một đoạn ký ức không thuộc về thế giới này. 2 ngày sau, khi tôi lại đến cửa hàng tiện lợi mua bữa sáng, tôi để ý thấy một cậu bé đang ngồi trước cửa quán, tay cầm chiếc bánh bao nóng hổi. Đôi mắt sáng ngời của cậu tò mò nhìn tôi. Tôi mỉm cười xoa đầu cậu bé, rồi bước vào trong quán. Nhưng khi tôi chuẩn bị thanh toán, ánh mắt tôi vô tình dừng lại trên tấm kính mà tôi đã lau sáng bóng. Mặc dù đã mấy ngày trôi qua, tôi vẫn còn băn khoăn về ý định của người nhân viên đó.
Đúng lúc này, tôi bỗng chú ý đến một người đàn ông khả nghi đang lảng vảng bên ngoài cửa hàng. Ánh mắt hắn thỉnh thoảng lại hướng về phía cậu bé ở cửa, cố gắng bắt chuyện với cậu. Bóng dáng hắn khiến tôi cảm thấy quen thuộc. Tôi chợt nhận ra, hắn chính là kẻ đã theo dõi tôi đêm đó. Một dự cảm chẳng lành dâng lên trong lòng. Tôi vội gọi ông chủ cùng chạy ra. Đuổi hắn đi. Ông chủ bé đưa bé vào trong nhà. Lúc này tôi mới biết, thì ra cậu bé là con của ông chủ. Lúc này, vết bớt trên cổ cậu bé đã thu hút sự chú ý của tôi. Điều này khiến tôi lập tức hiểu ra mọi chuyện. Lau sạch tấm kính là để tôi ngăn cậu bé bị bắt cóc. Chính xác mà nói, là để ngăn chính mình lúc nhỏ bị bắt cóc. Tôi lập tức gọi điện báo cảnh sát. Các chú cảnh sát dựa theo manh mối truy tìm, cuối cùng đã giải cứu được thêm nhiều đứa trẻ bị bắt cóc khác.